Xin chào mọi người, lại là Upa đây. Như đã hẹn nhau ở video trước, hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau thiết kế một Pokemon bọ vùng miền. Miền nào thì tôi vẫn chưa biết, nhưng mà em bọ này sẽ là tổng hợp những ý tưởng đến từ quê hương Việt Nam của chúng ta. Mới nghe thôi đã thấy mong chờ rồi đúng không? Vậy thì vào việc thôi, lớp học thiết kế Fakemon của Upa xin được phép bắt đầu. Chúng ta sẽ đến với dạng đầu tiên của gia đình bọ này. Các bạn có nhớ về em nó không? Upa đã bật mí về hình dáng của em này ở video trước. Đó là gang tử. Fakemon này được dựa trên một con sâu đo. Sở dĩ người ta gọi là sâu đo bởi loài sâu này di chuyển bằng cách gập cong mình lại rồi lại duỗi ra liên tiếp, giống như người ta đang đo gang tay vậy. Người xưa thì quan niệm rằng khi loài sâu này bám lên người, nếu để nó bò được 5 tấc hay 50 cm thì người đó sẽ qua đời. Tuy đây chỉ là một quan niệm tâm linh không có chứng thực, nhưng cũng đủ làm cho bọn trẻ con hồi đó sợ xanh mặt rồi. Họa tiết trên mặt của chú sâu này sẽ xuất hiện xuyên suốt ở cả 3 cấp tiến hóa, nên mình sẽ giải thích sau nha. Phần thân của gang tử này, Upa đã thay đổi một tí từ màu xanh lá gốc của loài sâu đo thành màu giống với vòng cẩm thạch. Vòng cẩm thạch là một phụ kiện trang sức phổ biến ở nước ta. Ngoài tác dụng làm đẹp, nó còn có ý nghĩa về mặt phong thủy như bảo vệ sức khỏe, xua đuổi tà ma, được nhiều người xem như là vòng hộ mệnh. Vậy là chúng ta đã có gang tử, một Pokemon ấu trùng với tên tiếng Anh là Marplug, Pokemon hệ bọ. Với thông tin Pokédex như sau. Gang tử được xem là loài Pokemon hộ mệnh cho người dân ở vùng đất này. Chúng có khả năng nhìn thấy điểm xấu sẽ đến và thường bám vào cổ tay nhà huấn luyện của nó để xua đuổi mọi đen đủi và mang lại điểm lành. Giờ thì chúng ta sẽ sang dạng tiến hóa của gang tử. Khi đạt được level nhất định thì gang tử sẽ thu mình vào một chiếc kén, và đây chính là bồng linh. Dễ dàng thấy được bồng linh có hình dạng phần nào dựa trên hũ đựng tro cốt. Đúng vậy, bạn không nghe nhầm đâu, nó thực sự dựa trên một hũ đựng tro cốt. Còn vì sao thì chút nữa Upa sẽ giải thích ở phần mô tả nha. Các họa tiết trước đó cũng xuất hiện ở các cấp tiến hóa này. Thực ra đây là họa tiết được dựa trên cửa sổ của ngày xưa. Những chiếc cửa sổ là cầu nối giữa thế giới bên ngoài và bên trong ngôi nhà, cũng là tượng trưng cho thế giới tâm linh và thế giới hiện thực. Và vì thế cho nên bồng linh là cánh cửa liên kết giữa hai thế giới. Bồng linh hay Piso là Pokemon kén mang dòng hệ bọ vào tâm linh. Để giải thích cho hình dáng hũ đựng tro cốt mà Upa đã nhắc đến trước đó, ta sẽ cùng nhau nghiên cứu vào phần mô tả của chúng xem sao. Loài Pokemon này sẽ mang lại điểm lành cho những nhà huấn luyện của nó. Năng lượng tâm linh của nó là cầu nối giữa những người thân đã mất với những người ôm thật chặt nó trong lòng. Đó cũng chính là ý nghĩa mà Upa mang đến cho loài Pokemon này. Linh hồn của người thân luôn hiện diện bên bạn, họ bảo vệ và mang lại những điều tốt đẹp đến với bạn. Sau khi thoát khỏi vỏ kén thì bồng linh sẽ tiến hóa thành một Pokemon bướm mang tên là Mộng Tiên, được Upa lấy cảm hứng từ loài bướm rừng đuôi cháy đào. Đây là một loài bướm trong sách đỏ của Việt Nam. Đôi cánh của nó giống như tờ giấy được gấp nếp lại, và đó cũng là ý tưởng mà Upa đưa vào cho Mộng Tiên, một chiếc lọng bướm. Lọng bướm là một món đồ trang trí của người Việt xưa, thường được treo tường ở những gia đình quyền quý và mang ý nghĩa trường thọ. Chi tiết giống như chiếc mũ ở trên đầu của Mộng Tiên là liên hệ đến những chiếc mũ len mà các ni cô thường đội. Đây là một liên hệ trực tiếp đến cuốn tiểu thuyết Tắt lửa lòng của nhà văn Nguyễn Công Hoan, hay được nhiều người gọi là truyện tình Lan và Điệp.
Chuyện kể về cuộc tình lãng mạn nhưng bi ai giữa chàng học trò nghèo tên Điệp và cô gái cùng quê tên là Lan. Sau khi Điệp bị lừa phải cưới Thúy Liễu thì Lan cắt tóc đi tu. Đến khi mọi chuyện được phơi bày thì cũng là lúc Lan đau buồn quá mà sinh bệnh, dần yếu đi rồi qua đời mà bỏ lại mối tình đầy day dứt. Đó cũng là lý do mà Upa thiết kế loài bướm này có 5 cánh, một hình ảnh trực quan của loài hoa lan hồ điệp, như một cách gợi nhớ đến câu chuyện trên. Trong đạo Phật, có 8 nỗi khổ hay bát khổ trong luân hồi, bám giết lấy chúng sinh không rời, đó là sinh, lão, bệnh, tử, ái biệt ly, oán tắng hội, cầu bất đắc và ngũ ấm xí thịnh. Câu chuyện của loài bướm này đại diện cho ái biệt ly khổ hay nỗi khổ vì yêu mà phải chia lìa. Lan đã cắt tóc đi tu nhưng nàng vẫn không thoát khỏi sự đau khổ nơi nhân thế. Điều này được thể hiện phần chi tiết giống như tóc được nhô ra ở ngay mũ. Và đó là phần còn lại của những concept tạo nên Mộng Tiên hay Dream Mister, Pokemon linh điệp, mang song hệ bọ và tâm linh. Sức mạnh tâm linh của Mộng Tiên được cho là có thể mang đến những giấc mơ như thật. Trong mơ thì con người ta có thể gặp lại những người thân đã mất, những người mà họ thật sự yêu quý và trân trọng. Điều này được dựa trên quan niệm của người xưa. Khi bướm đen bay vào nhà thì đó chính là hóa thân của những linh hồn thân quen trở về bên gia đình để thăm họ. Vì vậy mà Upa đã chọn màu đen làm màu chủ đạo cho Mộng Tiên. Thế là Upa đã hoàn thành buổi học thiết kế Fakemon hôm nay với thành quả là các Pokemon Gang Tử, Bồng Linh và Mộng Tiên. Cuối cùng, hãy tìm hiểu vì sao Upa lại chọn những cái tên này cho các bé nha. Gang Tử là sự kết hợp giữa gang trong gang tay. Một gang tay được tính từ cổ tay đến đầu ngón giữa khi bàn tay đã duỗi thẳng, còn Tử là đại diện cho cái chết. Tên tiếng Anh Marbluk là sự kết hợp của marble, đá cẩm thạch, và buck là con bọ. Tiếp đến, Bồng Linh với bồng là phương ngữ mang ý nghĩa tương tự như hành động ôm ấp. Nó cũng mang ý nghĩa là bồng lai, chỉ một nơi trốn rất đẹp, có cuộc sống hạnh phúc, và linh mang ý nghĩa là linh thiêng cũng như là linh hồn. Tên tiếng Anh Pison của bạn này thì được ghép từ peace là yên bình và soul có nghĩa là linh hồn. Cuối cùng là Mộng Tiên với mộng là giấc mơ và tiên trong gia tiên là những bậc tiền nhân đã khuất trong gia đình. Hoặc tiên cũng là thần tiên, chỉ những người có phép thuật thường bảo vệ người phàm. Mộng Tiên cũng là cái tên liên hệ đến cuốn tiểu thuyết Hồn Bướm Mơ Tiên của nhà văn Khái Hưng. Tên tiếng Anh Dream Mister của Mộng Tiên có thể được ghép bởi hai từ là dream là giấc mơ và ancestor là tổ tiên. Vậy là Upa đã thiết kế xong loài Fakemon bọ vùng miền rồi. Vì là loài đặc trưng của vùng nên chúng xuất hiện rất nhiều là điều hiển nhiên. Để xem, nếu mỗi con người đều luôn ghi nhớ và biết ơn những người đã khuất, vậy chẳng phải sự có mặt của Mộng Tiên đã đại diện cho một vùng đất mang truyền thống tốt đẹp hay sao? Vậy còn các bạn thì sao? Các bạn nghĩ thế nào về 3 Pokemon này? Hãy bình luận cho Upa biết với nha. Sau cùng, Upa muốn gửi lời cảm ơn đến bức tranh fan art của bạn Mango Chua đã vẽ Queenverse theo phong cách game Pokemon Unite. Upa rất cảm ơn sự đồng hành và ủng hộ của các bạn với Upa sau 1 tháng thành lập kênh. Mình biết ơn mọi người rất nhiều. Được yêu quý thế này thì phải làm thật nhiều video nữa thôi. Hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo nhá. Bye bye!